When you dream big, Khi các bạn mơ lớn, and I want you to put your finger up just like I am, tôi muốn các bạn đưa ngón tay lên giống như tôi đang làm lúc này. and I want you to follow me. Và tôi muốn các bạn làm theo tôi Repeat after me. và lặp lại theo tôi. When I dream big, Khi tôi mơ lớn and I find a mentor to model, và ngày mai tôi tìm được người cố vấn, and then I take action, để rồi tôi hành động and I celebrate, và tôi ăn mừng. it will allow me to believe in myself more, Nó sẽ cho phép tôi tin vào bản thân mình nhiều hơn, which will allow me to dream bigger, để rồi nó lại cho phép tôi mơ lớn hơn nữa, find greater mentors, tìm những người thầy vĩ đại hơn nữa, take bigger actions, những hành động lớn hơn, bigger celebrations, những cái màn ăn mừng lớn hơn, more belief in myself. để rồi tôi lại càng tin tưởng vào chính mình hơn. Do you see how repeating will allow you to go around and have an even greater life? Và các bạn có nhìn thấy được rằng bằng cách lặp đi lặp lại cái vòng tròn này, nó sẽ cho các bạn đi hết vòng này đến vòng khác, và rồi kết quả là các bạn có một cuộc sống vĩ đại hơn, hay chưa? If you get it, say I get it. Nếu các bạn hiểu, gõ vào cho tôi hiểu. And I know some of you are thinking, well, Robert, what does this have to do with success, money-wise? Mọi người sẽ hỏi tôi là Robert ơi, nhưng mà cái này thì liên quan gì đến việc thành công về mặt tài chính, về mặt tiền tài? Well, before I can even think of teaching you how to become better in business, better at marketing, Thế thì thậm chí trước khi mà tôi có thể bắt đầu dạy cho các bạn làm thế nào để trở nên giỏi hơn về kinh doanh, giỏi hơn về làm thị trường, về marketing, we have to work with your mind. thì chúng ta phải làm việc và xử lý cái tư duy của các bạn trước đã. So follow these 6 steps every day in your life. Thế thì hãy làm theo 6 bước này mỗi ngày trong cuộc đời của các bạn. And watch. Và hãy xem nhé. Watch what's possible. Và hãy tự xem điều gì là khả thi với chính bạn. So now let's get into how to be the authority. Thế thì bây giờ chúng ta vào việc là làm thế nào để tiếng nói có trọng lượng. And to teach you how to become an expert, an authority. Và để mà dạy các bạn trở thành một chuyên gia, trở thành một người có thẩm quyền, I'm going to use 2 words as acronyms. tôi sẽ dùng 2 từ coi như là viết tắt. Because the title of my new book is going to be The Authority Key. Bởi vì cái tựa đề của cuốn sách mới của tôi đó là cái chìa khóa thẩm quyền. How to unlock and open the door to success. Làm thế nào để mở khóa và đẩy tung cánh cửa đến thành công. And both unlock and open Và cả hai từ unlock cũng như là open, mở khóa và mở cửa, are acronyms. nó đều là những cái cụm từ viết tắt. To be seen as an expert, Để được nhìn nhận là một chuyên gia, you have to have an unbreakable spirit. thì bạn phải có một cái tinh thần bất khuất. And again, I'm going to go back to my definitions. Và một lần nữa tôi sẽ liên tục quay lại những cái định nghĩa của mình. What does unbreakable spirit mean? Tinh thần bất khuất là cái gì? Holding on to these passions. Đó là nắm chặt lấy những cái đam mê mà mình có. Standing up for what is right. Và dám đứng lên cho những điều mà bạn cho là đúng. And not letting anyone else persuade us to do otherwise. Và không cho phép bất kỳ ai khác thuyết phục chúng ta lựa chọn con đường khác. See, right now at this time especially, các bạn thấy đấy, ngay nhất là thời điểm ở hiện tại, people are probably telling you why you can't do something. có lẽ đa số người ta đang nói với các bạn tại sao mà bạn không thể làm một điều gì đó. How terrible things are in the world. Và là câu chuyện trên thế giới nó tồi tệ đến thế nào. Why you should be in fear. Tại sao các bạn nên sợ hãi. And the one thing you have to understand, ladies and gentlemen, it is your choice. Và có một điều các anh chị phải hiểu ở đây, đó là nó hoàn toàn là sự lựa chọn của các anh chị. You can decide to believe all the fear. Các bạn có thể chấp nhận là lựa chọn là chấp nhận tất cả những cái nỗi sợ đấy. Or you can choose to move towards what you want in life.
Hoặc các bạn có thể lựa chọn là vẫn tiếp tục tiến về phía những gì bạn muốn trong cuộc sống này. I'm going to make a recommendation. Tôi sẽ đưa ra một cái khuyến nghị. If you truly want to have more success in your life, Nếu như thật sự bạn muốn có nhiều thành công hơn trong cuộc sống, turn off the news. thì làm ơn tắt ngay tin tức đi giùm tôi. Because if you notice, the news is almost all negative. Bởi vì nếu mà các bạn nghe thời sự thì gần như lúc nào nó cũng toàn tin tiêu cực cả. Fear. Những nỗi sợ. See, for me, Các bạn thấy với cá nhân tôi, every day I just look at my phone. I have an app that gives me an overview of the news for the day. mỗi ngày thì tôi trên điện thoại tôi có một cái ứng dụng mà nó cho tôi xem tổng quan tất cả những cái tin tức trong ngày nó như thế nào. And I only look at it once a day. Và cứ mỗi ngày tôi chỉ mở nó ra xem đúng một lần. And it only takes me about 30 seconds to a minute to see what's going on. Và nó chỉ mất của tôi từ 30 giây đến 1 phút để xem chuyện gì đang diễn ra. See, research has proven Các bạn thấy, nghiên cứu đã chỉ ra for every minute of negative information or energy, cứ mỗi phút trôi qua mà chúng ta tiếp nhận thông tin hoặc là năng lượng tiêu cực it takes you 5 minutes thì các bạn tốn mất 5 phút đồng hồ of supportive information or energy với những cái năng lượng hoặc là những cái suy nghĩ trợ lực just to neutralize the 1 minute of negative. để mà có thể trung hòa được 1 phút tiêu cực trước đó. So if you're watching the news a lot, Thế thì nếu như các bạn mà xem tin tức nhiều quá that is one of the big reasons why you're struggling. thì đấy là một trong những lý do lớn nhất vì sao bạn vẫn đang vật vã. Imagine the energy it's taking just to neutralize. Bởi vì hãy tưởng tượng cái lượng năng lượng cần thiết chỉ để trung hòa hết. If you're actually able to use that energy to move forward in your life. Trung hòa hết những cái tiêu cực, nếu như bạn dùng năng lượng đấy để mà có thể tiến xa hơn trong cuộc sống thì sẽ ra sao? This is why having an unbreakable spirit is so important. Đây là lý do vì sao mà chúng ta có một cái tinh thần bất khuất nó lại quan trọng đến nhường vậy. So put your hand on your heart, repeat after me. Vậy nên đặt bàn tay lên trái tim mình và lặp lại theo tôi. And listen to my words. Và lắng nghe kỹ những cái lời tôi nói. Because words are very, very powerful. Bởi vì ngôn từ nó cực kỳ là mạnh mẽ. And so the first words are this. Thế thì những cái từ ngữ đầu tiên là gì? I choose Tôi chọn to have an unbreakable spirit. có một tinh thần bất khuất. Let's say it again. I choose Nói lại nào, tôi chọn to have an unbreakable spirit. có một tinh thần bất khuất. Now take your hand and do a high five towards your camera. Say, you are awesome. Và lấy bàn tay của mình, đập tay với cái webcam và nói, mình tuyệt quá đi. And if you're learning, Và nếu như các bạn đang học, type in the chat box, I am learning. thì hãy gõ vào khung chat, tôi đang học. Excellent. Xuất sắc. It is so cool to see you participating. Thật là ngầu khi có thể được nhìn các bạn tham gia như thế này. And thank you for that. Và tôi chân thành cảm ơn các bạn vì điều đó. See, ladies and gentlemen, the world is changing. Đấy, kính thưa các anh chị, thế giới đang thay đổi. And that's not a bad thing. Và đấy không phải là một điều tồi tệ. Just think of it like a big reset button has been pushed. Các bạn cứ tưởng tượng như thể là có một cái nút khởi động lại to đùng vừa được ấn. And you now have a chance to reinvent the life you truly want. Và ngay lúc này là thời điểm bạn có cơ hội để có thể tái kiến thiết cái cuộc sống mà mình thật sự mong muốn. And having that unbreakable spirit is a big part of that. Và có một tinh thần bất khuất là một phần rất lớn trong cái công cuộc này có thành công hay không. Excellent. Let's get to the next one. Xuất sắc rồi, chúng ta đi đến cái tiếp theo nào. So the N stands for natural gifts. Thế thì cái chữ N ở đây nó đại diện cho natural gifts, những cái khả năng thiên phú. Every single one of you on this call Tất cả từng người trong cuộc gọi này
Every single one of you. Mỗi người trong các bạn. And I'm looking at you. I'm Tôi seeing you đang nhìn right các bạn. now. Tôi thấy các bạn ngay bây giờ đây. Even if you do not believe it in yourself, Thì kể cả các bạn không tin vào chính mình, you have natural gifts inside of you. thì trong mỗi các bạn đều có những cái món quà trời cho. You have gifts to give this world. Các bạn có những món quà để có thể đưa đến cho thế giới này. And the question is are you? Nhưng mà cái câu hỏi đặt ra đó là liệu các bạn có không? You see, I love the saying that says this. Tôi thích một cái câu nói mà nó nói như thế này này. Your natural gifts Món quà thiên phú của bạn are God's gift to you. là món quà mà Chúa Trời ban cho các bạn. Using them Dùng nó is your gift to God. thì là món quà mà bạn hiến tặng cho Chúa. See, there's something that you're naturally good at. Các bạn thấy là có một số cái điều mà chúng ta bẩm sinh đã giỏi. Things that you enjoy. Những thứ mà các bạn tận hưởng làm nó. Things that you maybe pick up quickly. Có thể là những thứ mà các bạn học rất là nhanh. These are all clues to what is your natural gifts. Đây đều là những cái manh mối dẫn dắt bạn đi tìm được cái món quà thiên phú đích thực của mình. And the difference between a natural gift and a skill Và cái sự khác biệt giữa một khả năng thiên phú và một kỹ năng is that natural gift is something that you're naturally good at or you have a natural interest in. thì cái thiên phú của bạn ở đây đó là một cái mà bạn bẩm sinh đã giỏi, hoặc là bạn sinh ra đã có hứng thú nồng đậm với nó. A skill is something you've learned. Còn kỹ năng là một cái mà các bạn học được. But what's really, really interesting Nhưng mà cái điều thật sự thú vị ở đây is you can take a natural gift là các bạn có thể lấy một cái món quà thiên phú and you can enhance it by learning the skills. và các bạn có thể cải thiện, nâng tầm nó lên thông qua việc học thêm những kỹ năng. And together it becomes more powerful. Và cùng nhau thì cái uy lực của nó trở nên lớn hơn bao giờ hết. So if you truly want a happy life Vậy nếu như bạn thật sự muốn có một cuộc sống hạnh phúc and you want to be seen as an expert, và bạn muốn được nhìn nhận như là một chuyên gia, tap into your natural gifts. thì hãy khai thác cái khả năng thiên phú của mình. Because I'm going to say it like this, ladies and gentlemen. Bởi vì các bạn thấy tôi nhìn nhận như thế này này. Life is a journey. Cuộc sống là một hành trình. Why do something that you hate or you don't like? Tại sao lại phải làm một cái việc mà các bạn không thích hay thậm chí là ghét? Do things that you enjoy Làm những thứ mà bạn yêu thích and learn how to make money doing that. và học cách kiếm tiền thông qua hoạt động yêu thích đấy. And that is my definition of a truly successful life. Và đấy là cái định nghĩa của tôi cho một cuộc sống thành công đích thực. And I can only use the examples from my life. Và tôi chỉ có thể chia sẻ những cái ví dụ từ chính cuộc đời của tôi. One of the many reasons I am as successful as I am Một trong rất nhiều những lý do mà tôi thành công được như tôi ngày hôm nay is I've always had a natural gift for speaking to people. đó là tôi có một cái khả năng thiên phú, đó là chăm sóc người khác. Even though I'm a shy person, Mặc dù tôi là một người khá là nhút nhát, and it was not until I was in my 30s và không mãi cho đến tận những năm tôi ngoài 30 tuổi that I learned the skills thì tôi mới học được những cái kỹ năng to be able to share my passion with people, để mà tôi có thể chia sẻ được cái đam mê của mình với những người khác, create confidence in myself, để rồi tạo ra sự tự tin cho chính mình, and be able to make money doing what I love. và rồi kiếm ra tiền làm trong khi làm công việc mà tôi yêu thích. Today I get to impact hundreds and thousands of lives at a time.
Và bây giờ tôi đã có cơ hội để mà tạo ảnh hưởng lên đến hàng trăm, hàng nghìn, hàng trăm nghìn cuộc sống cùng một lúc. And I get to make a lot of money doing what I love. Và đồng thời tôi lại kiếm được rất nhiều tiền trong khi tôi làm cái công việc mà tôi yêu thích này. Even with coronavirus coming in, Kể cả là con virus corona nó xuất hiện. I may not be able to travel around the world to see you in person, Có thể tôi không thể đi vòng quanh thế giới để mà trực tiếp gặp gỡ các bạn được. I can be creative and do webinars. Thế thì tôi đủ sáng tạo để mà làm hội thảo web. So I want you to really think about what your natural gifts are. Thì tôi muốn các bạn thật sự hãy suy nghĩ xem những cái khả năng thiên phú mà bạn có là gì. And then design the life you truly want. Và rồi thiết kế cho chính mình cái cuộc sống mà bản thân bạn thật sự muốn. And I know that sounds easy, Và tôi biết những điều tôi nói nghe có vẻ đơn giản. but I promise I'll keep giving you the tools. Nhưng mà tôi hứa là tôi sẽ cung cấp cho các bạn những cái công cụ cần thiết To utilize them. để mà các bạn có thể tận dụng được nó. So put your hands on your heart Vậy nên đặt bàn tay lên trái tim mình and repeat after me. và lặp lại theo tôi. I have natural gifts. Tôi có khả năng thiên phú. Point at the screen at your camera and say, you have natural gifts. Chỉ vào cái màn hình, chỉ vào camera của bạn và nói, bạn có khả năng thiên phú. Use those natural gifts. Đấy, thì những cái món quà thiên phú đấy. And type into the chat box, I have natural gifts. Và gõ vào trong khung chat, tôi có khả năng thiên phú. Excellent. Rất là xuất sắc. There we go. Đấy, được rồi. Tom, I'm having fun. Are you having fun? Yes, yes, I am. Wow, All right, look let's at them, continue. look at them. Rồi, chúng ta tiếp tục nào. That's awesome. Next one, and this is something that's really going to help you. Và cái tiếp theo, cái này nó sẽ thật sự giúp ích được cho các bạn. The L stands for lateral thinking. Chữ L ở đây nó đại diện cho chữ tư duy vượt trội. Now, what lateral thinking means? Thế thì cái tư duy vượt trội ở đây tôi nói theo cái nghĩa nào? Well, let's go back to the definitions. Rồi chúng ta quay lại cái định nghĩa một chút. The solving of problems Giải quyết một vấn đề by an indirect and creative approach. bằng cách tương tác và tương tác bằng một cái phương pháp tiếp cận sáng tạo. Typically through viewing the problem in a new and unusual light. Và thường là bằng cách nhìn nhận xem xét vấn đề dưới một góc độ nó bất thường và khác lạ. So meaning, Nghĩa là gì? as Einstein said, you cannot solve the problem with the same mind that created it. Einstein đã nói rằng là các bạn không thể giải quyết vấn đề bằng chính cái bộ não mà đã tạo ra vấn đề đấy. So lateral thinking, this is why masterminding is so powerful. Vậy nên những cái tư duy vượt trội này, đó là lý do vì sao mà những cái nhóm mastermind nó lại quan trọng đến vậy. Where one person can say, here's a challenge I have. Mà ở trong nhóm mastermind, một người có thể nói, đây là cái vấn đề tôi đang đối mặt. And then the other people, they come in with their different experiences and perspectives. Để rồi những người khác trong nhóm họ có thể góp ý bằng những cái trải nghiệm cũng như là những cái góc nhìn cá nhân khác biệt của họ. And they all work together to solve this problem. Và họ làm việc cùng nhau để giải quyết vấn đề đấy. So this is why, in school we're taught 1 + 1 = 2. Đó là lý do vì sao trong trường chúng ta đã được học 1 + 1 thì bằng 2. But in masterminding, nhưng khi mà chúng ta làm nhóm mastermind, chúng ta hội ý nhóm, 1 + 1 1 + 1 = 11. ít nhất là bằng 11. Because when you get people together to solve a problem with different experiences, bởi vì khi các bạn đưa nhiều người ngồi lại cùng nhau giải quyết một vấn đề theo nhiều góc nhìn và trải nghiệm khác nhau, the ability to solve those problems grows exponentially. thì cái khả năng giải quyết vấn đề nó sẽ được phát triển lũy tiến.
Because as you say it, Bởi vì khi mà bạn nói nó ra someone might say, what about this? thì có một khác người ta sẽ nói là nhưng mà nếu mà còn cái thế này thì sao? Which triggers other thoughts in your mind that, oh, well, what about this? Và đồng thời chính cái này thì nó lại tạo ra những cái suy nghĩ là người khác lại sẽ bảo thế còn thế And kia what thì thế about nào? this? Or what about this? Or what about this? Rồi còn thế này thì sao? Thế nọ thế kia, thế lọ thế chai như thế nào? Now, this is one of the reasons why you want to surround yourself Thì đây cũng chính là một trong những cái lý do mà các bạn muốn bao quanh chính mình with other people who have the same mindset as you. với những người mà có cái hệ tư duy giống như của bạn. Now, I'll let you know, even though I teach all over the world, Và tôi nói cho các bạn biết rằng mặc dù tôi giảng dạy trên toàn thế giới, I am still a very, very big learner. thì tôi vẫn là một người cực kỳ chăm học. So just like you're on this webinar learning from me right now, Thì cũng giống như các bạn đang ở webinar này học từ tôi ngay lúc này, every day, thì mỗi ngày trôi qua and listen to my words, và lắng nghe kỹ những gì tôi nói này, every day I'm still being a student on other webinars. mỗi ngày trôi qua tôi vẫn là một học viên trên những cái hội thảo web khác. Because I know if I quit learning, Bởi vì tôi biết nếu như tôi ngừng học my mind will go back into one way of thinking. thì cái bộ não của tôi nó sẽ quay lại cái lối tư duy đơn chiều. And I want to share with you a lesson I learned just a couple weeks ago. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn cái bài học mà tôi mới học cách đây vài tuần thôi. This lesson was so profound for me. Cái bài học này nó mang cái tầm ảnh hưởng quá lớn với tôi. It gave me what I call a one-handed clap. Và nó cho tôi cái mà tôi gọi là vỗ tay bằng một bàn tay. So everybody take your hand and go like this. Go. Và các bạn lấy bàn tay của mình vào, bụp phát vào giữa trán xem nào. And I was learning from a gentleman by the name of James Ray. Và tôi học từ một người đàn ông tên là James Ray. He was on the movie The Secret. Ông ấy có góp mặt trong bộ phim The Secret. And he said, do you believe Và ông ấy nói rằng liệu các bạn có tin to surround yourself with like-minded people? vào việc bao vây bản thân mình bằng những người có cùng tư duy? And of course the answer is yes. I've been teaching that for years. Và tất nhiên câu trả lời của tôi là có, tôi đã dạy điều đấy trong suốt bao nhiêu năm qua cơ mà. But then he gave me that paradigm shift. Nhưng mà ông ấy cho tôi cái thay đổi hoàn toàn cái nhận thức của tôi. He said, if you have a group of people Nếu như bạn đã bao giờ có một nhóm người and they're standing at the bus stop waiting for the bus, họ đang đứng ở trạm xe buýt và họ chờ chiếc xe, they're all like-minded họ đều có cùng tư duy đấy. because they're all waiting for the bus. Bởi vì họ đều đang chờ xe buýt mà. And that bus is just going to take them to the mall. Và chiếc xe buýt đấy sẽ đưa họ đến trung tâm mua sắm. It will not give them success. Nó sẽ không cho họ thành công. He says, you actually have to surround yourself Thì ông ấy mới nói đáng ra là bạn phải bao vây bản thân mình with growth-minded people. với những người có cái tư duy phát triển. And this is the difference between like-minded and growth-minded. Và đây chính là sự khác biệt giữa cái tư duy giống nhau và tư duy phát triển. Like-minded, you all have the same thought. Tư duy giống nhau là ai cũng có suy nghĩ cùng một suy nghĩ trong đầu. Growth-minded, you have different thoughts. Tư duy phát triển các bạn có những suy nghĩ khác nhau. And a growth-minded is going to have the hard conversations with you may need to hear. Và những người có tư duy phát triển là những người sẽ có những cái lời thật mất lòng mà đôi khi là những cái bạn cần phải nghe. These are the people that will pick you up when you fall down. Đây là những người sẽ nâng bạn lên khi bạn ngã. But they are also the people that will kick you in the butt when you need it. Và cũng là những người mà đôi khi sẽ sút vào mông bạn một cái những lúc bạn cần. I hope you understand the difference. Tôi hy vọng các bạn hiểu được cái sự khác biệt ở đây. So, put your hand on your heart. Vậy thì đặt bàn tay lên trái tim mình And repeat after me. và lặp lại theo tôi.
I will use lateral thinking. Tôi sẽ dùng tư duy vượt trội. Say it again. Nói lại nào. One more time. Một lần nữa. Now take your hand and go towards your camera. Go, you are awesome. Và bây giờ lấy bàn tay của mình, đập tay với ống kính và nói tuyệt quá mình ơi. Excellent. Let's keep going. Chúng ta đi tiếp nào. The O stands for open-minded. Chữ O ở đây đó là nó đại diện cho tư duy cởi mở. See, now I'm going to go lateral thinking and growth mind. Thì đấy tôi đi từ cái tư duy vượt trội và cái tư duy phát triển ở đây. One of the big reasons a lot of you are stuck and not doing well right now Một trong những lý do chính yếu mà đa số các bạn bây giờ đang cảm thấy mắc kẹt và không làm được tốt trong cuộc sống của mình is because you are not being open-minded. là bởi vì các bạn không chịu cởi mở cái tư duy của mình ra. If you're in business right now, that means Nếu như mà bây giờ các bạn làm kinh doanh có nghĩa là gì? even if you've always done things this way, Kể cả là từ trước giờ bạn vẫn luôn làm việc theo cách này. if you think that's the only way you can do your business, Nếu như bạn nghĩ đấy là cách duy nhất mà bạn có thể vận hành công việc kinh doanh của mình, you're closed-minded. là như thế là bạn đang có một cái tư duy đóng. Open-minded Tư duy cởi mở, tư duy mở is being open to other possibilities. là chúng ta cởi mở với những khả tính khác. So I'm a trainer. Tôi là một diễn giả, một nhà đào tạo. 99% of my revenue as a trainer 99% doanh số của tôi với tư cách là một nhà đào tạo comes from when I'm on the stage nó đến từ lúc tôi đứng trên sân khấu, in front of an audience, đứng trước đám đông khán giả training. và truyền tải những nội dung đào tạo của tôi. So right now I can't do that. Thế thì ngay bây giờ tôi không làm được việc đấy. If I was closed-minded, Nếu như tôi có một cái tư duy đóng, I would be stressed out, frustrated, and angry. tôi sẽ bị căng thẳng, ức chế và tràn đầy giận dữ. But instead, I said, okay, there's got to be other ways. Nhưng mà thay vào đó tôi bảo, ok, phải có cách khác chứ. And I became open-minded. Và tôi cởi mở tư duy mình ra. If that makes sense to you, Nếu các bạn nghe và hiểu, type into the chat box, thì gõ vào khung chat. I understand. Tôi hiểu. There we go. I love it. Đấy, tôi thích quá đi. Now take your hand, put it on your heart, Rồi, đặt bàn tay lên trái tim mình and repeat after me. và lặp lại theo tôi. I am open-minded. Tôi có tư duy cởi mở. And then give yourself the high five. Say, I am awesome. Và tự đập tay với mình và nói, tuyệt quá, mình ơi. Excellent. Xuất sắc. Let's talk about the next one. Rồi, chúng ta nói về cái tiếp theo nào. Contribute to others. Cống hiến cho những người khác. If you truly want to be successful, ladies and gentlemen, Nếu như mà các bạn thật sự muốn thành công, thì thưa các anh chị, in business, trong kinh doanh, trong các mối quan hệ, your health, về mặt sức khỏe, if you truly want to be successful in your life, you have to nếu các contribute bạn to others. thật sự muốn thành công trong đời, thì các bạn phải cống hiến, chia sẻ cho đi đến những người khác. It's not just what do I get from it. Chứ không phải lúc nào cũng bo chỉ nghĩ mình được gì từ nó. It's how can I help others? Mà hãy tư duy mình có thể giúp người khác như thế nào. How can I support others? Làm thế nào mình có thể hỗ trợ được cho người khác. You see, if you're on this call with me right now, Các bạn thấy nếu như các bạn đang ở trong cuộc gọi này cùng với tôi lúc này, you already have a mindset to move forward. thì các bạn đã có một cái tư duy tiến về phía trước rồi. But let me ask you this question. Nhưng để tôi hỏi các bạn câu hỏi này. How many people are sitting at home right now Bao nhiêu người ngay lúc này đang ngồi nhà
24 hours a day, 24/7, 7 days a week, đủ 7 ngày trên tuần, and they don't have that mindset. và họ không có cái tư duy đấy. They're watching the news all day long. Cả ngày họ chỉ ngồi nghe hết tin tức lại mở sang thời sự. They're getting depressed. Xong rồi họ bắt đầu bị trầm cảm. You see, we're blessed that at least we're on a call like this. Các bạn thấy chúng ta may mắn là ít nhất chúng ta đang có mặt ở cuộc gọi như thế này. But think of the hundreds, Nhưng hãy nghĩ về hàng trăm, thousands, hàng nghìn and millions of people that aren't. và hàng triệu những người không may mắn như thế thì sao? So one of the things I've been doing every time I teach a webinar Thì một trong những điều mà tôi làm mỗi khi mà tôi dạy một cái hội thảo web, I ask people that to do this one little thing. thì tôi tự yêu cầu người ta làm một cái việc nho nhỏ này. Every day I want you to reach out to at least 3 people. Đó là tôi muốn mỗi ngày các bạn hãy tìm ít nhất là 3 người And ask them a very simple question. và hỏi họ một câu hỏi đơn giản thôi. How are you doing? Bạn đang thế nào? And then listen. Và lắng nghe. They don't need you to fix things. Họ không cần các bạn là giúp họ sửa chữa những vấn đề họ đang gặp. They don't need you to try and make them feel better. Họ cũng chẳng cần các bạn giúp họ cảm thấy tốt hơn. Most of the time, they just need someone to listen. Đa số thời điểm họ chỉ cần một người chịu ngồi nghe họ nói thôi. So when we're talking about contribute to others, Thế thì khi mà chúng ta nói về việc cống hiến cho người khác, what I would like you to do Oh, Tom, are you there? thì yes. Thế thì Okay. cái mà tôi muốn các bạn làm, What I would like you to do cái tôi muốn các bạn làm is reach out to 3 people today. Commit to reaching out to 3 people a day. đó là cam kết với việc vươn ra và tiếp cận đến với ít nhất 3 người từ ngày hôm nay. And ask them that question. Và hãy hỏi họ câu hỏi đấy. And together watch how we can impact the world. Và cùng nhau quan sát xem chúng ta sẽ tạo ảnh hưởng đến thế giới này như thế nào. Because if you truly want to be successful and wealthy, Bởi vì nếu bạn thật sự muốn trở nên giàu có và thành công, your contribution to others will play a big part in that. đóng góp cái cống hiến của bạn đến những người khác nó sẽ đóng góp một phần không hề nhỏ trong đấy. So if you're willing to reach out to 3 people a day Nếu như các bạn sẵn sàng tiếp xúc với 3 người mỗi ngày and ask how they are doing, và hỏi họ bạn đang type thế in nào? yes into the chat box. Nếu sẵn sàng, hãy gõ yes vào cùng chat đi. You see, ladies and gentlemen, we will change the world just by that alone. Kính thưa các anh chị, các bạn thấy chúng ta sẽ thay đổi được thế giới chỉ bằng hành động này mà thôi. So the question is simple. How are you doing? Thì câu hỏi nó đơn giản lắm. Bạn No other đang question. thế nào? And you know, there's an amazing side effect from this. Và các bạn biết là nó có một cái hiệu ứng phụ tuyệt vời từ điều này. If you're reaching out to other people to find out how they're doing, Nếu như bạn vươn ra tiếp xúc và muốn xem là người khác đang thế nào, when we come through this pandemic, khi mà chúng ta vượt qua cái đại dịch này, they will remember you for reaching out to them. họ sẽ nhớ đến bạn vì bạn đã quan tâm đến họ. You see, it's not about how much money you want. Các bạn thấy nó không phải là về việc là bạn muốn bao nhiêu tiền, It's about truly showing people how much you care. mà là về việc bạn thật thể hiện cho những người khác thấy là bạn quan tâm đến nhường nào. And I'm going to go back up to lateral thinking for a moment. Và tôi sẽ quay lại cái phần tư duy vượt trội ở đây. See, if you're in business right now, Các bạn thấy nếu như mà các bạn đang làm kinh doanh, and maybe your business is shut down because it's a service business.
Và có thể là bây giờ doanh nghiệp của bạn đang đóng cửa bởi vì nó là doanh nghiệp ngành dịch vụ. Are you phoning your customers to check in on them? Thế thì các bạn có đang theo những cái khách hàng của mình hỏi thăm họ hay không? Are you reaching out to your customers to say you're thinking of them? Các bạn có đang tiếp cận với khách hàng nói với họ rằng là các bạn đang nghĩ đến họ hay không? Are you giving them ways to be able to stay in contact with you? Các bạn có đang cung cấp những phương pháp khác nhau để họ có thể giữ liên lạc được với bạn không? See, if you're not reaching out to your customers, Các bạn thấy nếu như các bạn đang không tiếp cận những khách hàng của mình, when you come out of this and then just try, và thì đến khi mà chúng ta vượt qua câu chuyện bối cảnh ngày nay rồi sau đấy mới thử và cố, you're going to have to do a lot more marketing. thì các bạn sẽ phải làm marketing nhiều hơn nhiều. But if you're reaching out to them now with options, Nhưng nếu như các bạn tiếp xúc với họ ngay từ bây giờ với sự chân thành and letting them know you're thinking of them, và cho họ biết rằng bạn đang nghĩ đến họ, your business and you is the one they'll remember. thì doanh nghiệp của bạn và chính các bạn sẽ là cái mà họ nhớ nhất. It all goes together, ladies and gentlemen. Tất cả mọi thứ nó đều có tính tương tác với nhau, kính thưa các anh chị ạ. And I hope and trust you're getting the power of this. Và tôi hy vọng và tin tưởng rằng các bạn hiểu được sức mạnh của điều tôi chia sẻ. See, even though 99% of my revenue went away, Thế các bạn thấy rằng mặc dù 99% doanh số của tôi biến mất, and even though I've been home for 6 weeks without training live on a stage, và mặc dù tôi đã phải ở nhà suốt 6 tuần qua mà không có bất kỳ một cái chương trình đào tạo trực tiếp trên sân khấu nào cả, I'm actually now starting to make more money than when I travel around the world. thật ra bây giờ tôi bắt đầu kiếm được nhiều tiền hơn so với lúc mà tôi đi vòng quanh thế giới. And a lot of it is due to contributing to others. Và rất nhiều những cái trong đấy nó từ việc là tôi vươn ra và tiếp xúc với những người khác. And I'm going to use a saying a mentor of mine said. Và một lần nữa thì tôi sẽ nói với cái tư duy của một người cố vấn. How you come into this time in our world Cách mà các bạn bước vào cái thời điểm này của thế giới của chúng ta is how you will go out of it. là cái cách mà các bạn sẽ bước ra khỏi nó như thế nào. Meaning if you come in with fear, anger, worry, Nghĩa là nếu như các bạn bước vào cái thời kỳ này với đầy những nỗi sợ, lo lắng, giận dữ trong mình, stress, thì you're going to go out of it with all those energies. khi chúng ta bước ra khỏi đại dịch này, chúng ta sẽ mang theo tất cả những cái năng lượng đấy. And let me give you my perspective. Và bây giờ tôi sẽ cho các bạn chia sẻ cái góc nhìn của tôi với các bạn. The coronavirus is the small part of this whole equation. Con virus corona nó chỉ là một phần nhỏ trong cái phương trình tổng ở đây thôi. And it's going to be short comparative. Và nó sẽ rất là ngắn nếu chúng ta so sánh tương quan To what comes after. với những gì, những cái hậu quả theo sau nó. The economic recovery is going to take longer. Cái việc phục hồi kinh tế nó sẽ mất lâu hơn. And the mental emotional is going to take longer. Và cái tâm lý, cái sức khỏe tâm lý, sức khỏe cảm xúc nó cũng sẽ mất lâu hơn để phục hồi. So that's why it's important that during this time of the pandemic, đó là lý do vì sao nó cực kỳ quan trọng để ở ngay thời điểm này của đại dịch. This is why it's critical to invest in yourself. Nó là tối quan trọng ở ngay thời điểm này để các bạn đầu tư vào chính bản thân mình. And that's why the K is the really important one right now. Và đó là lý do vì sao chữ K nó là cái mà quan trọng nhất hiện nay. Is if you really want to be successful, you have to increase your knowledge. Đó là nếu như các bạn muốn thật sự thành công, các bạn phải tăng cường được kiến thức của mình. While others are living in fear, doubt, and uncertainty, khi mà người khác sống trong sợ hãi, ngập trong nghi ngờ và tràn trề những điều họ ngờ vực, you increase your knowledge. các bạn tăng cường và cải thiện kiến thức của chính mình. You invest in yourself. Các bạn đầu tư vào bản thân. That's how you become a person of influence. Đấy là cách bạn trở thành người có tầm ảnh hưởng. One of the reasons I'm doing so well is because I'm increasing my knowledge.
Một trong những lý do mà tôi làm tốt được như ngay lúc này là bởi vì tôi liên tục tăng cường kiến thức của mình. which means more people reach out to me to be able to train. Nghĩa là càng nhiều người tìm đến tôi để có thể được đào tạo hơn. Because I've positioned myself as the expert, the authority. Bởi vì tôi thiết lập vị thế của bản thân mình là một chuyên gia, là người có thẩm quyền. And here's what I want you to understand. Và điều tôi muốn các bạn hiểu là gì? If I can do it, Nếu tôi làm được, you can do it. thì các bạn cũng làm được. So put your hands on your heart, repeat after me. Vậy nên đặt bàn tay lên trái tim và lặp lại theo tôi. I choose Tôi chọn to increase my knowledge. kiến thức của mình. And here's the cool thing about this. Và cái điều rất hay ho về cái này là gì? As you increase your knowledge, Khi các bạn tăng cường kiến thức của các bạn, that means there's more knowledge to share with everybody else. nghĩa là các bạn càng có nhiều kiến thức để chia sẻ với những người khác hơn. And people are always going, but how do I have a better business? How do I make, do better marketing? Và lúc nào người ta cũng hỏi là làm thế nào tôi kinh doanh tốt hơn, làm thế nào tôi làm thị trường tốt hơn. That is not the right question to ask. Đấy không phải là câu hỏi đúng để các bạn hỏi. The question to ask is, how do I increase my knowledge? Cái câu hỏi đúng mà các bạn cần phải hỏi đó là làm thế nào để tôi tăng cường kiến thức của tôi. And I like, Leanne, you put it, I choose to increase my knowledge. Exactly. Và tôi thấy chị Liên có gõ ở đây, tôi lựa chọn tăng cường kiến thức của mình. Chính xác là như vậy. And if you're getting what I'm giving you, this is gold right now. Và nếu như các bạn có thể hiểu, thấu được những cái mà tôi đang chia sẻ, ngay lúc này nó chính là vàng đấy các bạn ạ. And if you are very, very smart, Và nếu như các bạn thật sự thông minh, whenever you see the opportunity to even go deeper with your knowledge, thì mỗi khi các bạn nhìn thấy được cái cơ hội để có thể đào sâu hơn, tăng cường kiến thức của mình, you'll do whatever it takes to do that. thì các bạn sẽ làm điều đó bằng bất cứ giá nào. Excellent. Let's keep going. Xuất sắc, chúng ta đi tiếp nào. I want everybody to put your fingers up in the air like this. Put your fingers up in the air like this. Tất cả mọi người giơ ngón tay của mình lên không khí và như thế này thế nào. And I want you to say switch. Và tôi muốn các bạn nói là bật switch. Because I'm going to change the energy a little bit. Bởi vì bây giờ tôi sẽ thay đổi cái năng lượng một chút. Now, I just put this little chart up onto the screen. Tôi vừa để cái biểu đồ này lên trên màn hình. And so life is a cycle. And what that means is this. Thế thì cuộc đời là một chu kỳ và ý của tôi ở đây là gì? Everything is energy, which means it travels in frequencies and vibrations. Tất cả mọi thứ là năng lượng, nghĩa là sao? Nó di chuyển theo những cái tần sóng. Meaning what goes up must go down, goes back up. Nghĩa là cái gì có lên thì phải xuống, xuống rồi thì mới lên lại được. So I want you to look at your life right now. Thì tôi muốn các bạn nhìn nhận cuộc sống của các bạn ngay lúc này. And I want you to choose one of these numbers on this screen that represents where you are right now. Tôi muốn các bạn lựa chọn một trong những con số trên màn hình lúc này thể hiện rằng cuộc đời của bạn đang ở đâu. And I want you to write that number down. Và tôi muốn các bạn viết những con số đấy vào. And remember that number and we'll come back to it. Và hãy nhớ cái con số mà các bạn đã viết đấy, tí chứ chúng ta sẽ quay lại với nó. So remember that number. Nên là hãy nhớ thật kỹ con số đấy nhá. And here's what I want you to understand next. Và điều tiếp theo tôi muốn các bạn hiểu là gì? Let's go to the acronym for the word open. Bây giờ chúng ta thử xem viết tắt của cái từ open ở đây nào. Now, the O stands for observation. Chữ O ở đây nó đại diện cho sự quan sát. I'm going to teach you something that I learned from a mentor of mine. Tôi sẽ dạy cho các bạn điều tôi học được từ một người cố vấn của tôi. And what he said is there are 4 specific energies that the world's always going through. Và ông ấy nói rằng là có 4 loại năng lượng mà thế giới lúc nào cũng trải qua. That your life is going through. Mà cuộc đời của mỗi người
đang trải One of qua. those energies is called the observation energy. Một trong những cái năng lượng đấy gọi là năng lượng quan sát. When you're in this energy, this is the time you're observing, you're learning, you're noticing. Khi mà bạn đang ở cái tầng năng lượng này thì các bạn là lúc mà bạn đang quan sát, hấp thu, học tập. When you're in the observation energy, this is the time to create dream boards. Khi mà các bạn đang ở tầng năng lượng quan sát, đây là lúc để mà các bạn thành lập những cái bảng ước mơ của mình. This is the time to have the big dreams. Đây là những cái lúc để mà chúng ta mơ lớn, mơ những giấc mơ thật So, lớn. think of it like this. Nghĩ về nó như thế này đi này. When you're in the observation phase, Khi các bạn ở trong giai đoạn quan sát, maybe you're a man like me, có thể các bạn cái bản đồ của các bạn giống như tôi. and all of a sudden you notice a girl. Tự nhiên các bạn là một anh đàn ông giống như tôi, các bạn nhìn thấy một cô gái. When you're in the observation phase, you want to know everything about her. Khi các bạn đang ở giai đoạn quan sát, các bạn sẽ muốn biết tất cả mọi điều về cô gái ấy. What is she like? What is she not like? Cô ấy như thế nào? Cô ấy không ra sao ở chỗ nào? When you're in the observation phase, you just are learning a lot. Khi các bạn ở giai đoạn quan sát thì các bạn đơn giản là đang hấp thu, học tập rất nhiều. And anything's possible. Và cái gì cũng là có thể cả. So as I said, when you're in this phase, Thì như tôi đã nói, khi các bạn ở giai đoạn này, this is the time to dream big. đây là lúc để mà mơ lớn. Create dream boards. Để tạo những cái bảng ước mơ của các bạn. And do not try to figure out how it will work. Và đừng có cố nghĩ xem là nó sẽ hoạt động ra làm sao. Don't worry about that part. Đừng có lo về cái phần đó vội. The second part, energy, Cái phần năng lượng thứ hai is called the pamper phase. nó được gọi là giai đoạn nuông chiều. Now, if you want to know why so many people are not successful in business and in their life, Và nếu các bạn muốn biết vì sao mà nhiều người họ không thành công trong kinh doanh và trong cuộc sống của riêng họ, they forget this very important thing. thì đó là bởi vì họ đã quên mất cái giai đoạn cực kỳ quan trọng này. They forget to take care of themselves. Họ quên cái việc chăm sóc bản thân. See, when I started being a trainer, I Các bạn thấy forgot khi about trở taking thành care nhà of. đào tạo, tôi quên cái việc chăm sóc bản thân mình. When I first started training, my first 4.5 years, Khi tôi mới bắt đầu công việc đào tạo của mình 4 năm rưỡi đầu tiên, I was doing so many trainings. tôi làm quá nhiều chương trình đi. I was only at home 2 days a month on average. Tính trung bình ra mỗi tháng tôi chỉ ở nhà có 2 ngày mà thôi. And because I forgot to pamper me, take care of me, Và bởi vì tôi quên là nuông chiều, vuốt ve, chăm sóc chính bản thân mình. not only did I get burnt out, Không những là tôi kiệt quệ, but I also created health issues in myself. mà tôi còn tạo ra cho bản thân mình những vấn đề về sức khỏe. In fact, I went through 2 back surgeries. Thực tế là tôi phải trải qua 2 cái phẫu thuật lưng. I paid the price mentally, physically, and emotionally. Và tôi phải trả cái giá về mặt tinh thần, thể chất và cả cảm xúc. So in the pamper phase, Thì trong cái giai đoạn nuông chiều này this is the time to take care of you. là lúc mà các bạn chăm sóc chính bạn. Go on vacation. Đi nghỉ mát đi. Spend time with family. Dành thời gian với các thành viên trong gia đình. Go to the spa and get your nails done. Get a facial. Get a massage. Đi spa, làm móng, đắp mặt nạ hay làm massage. This is how you will take care of yourself to be able to work when the work needs to get done. Đây là cách bạn chăm sóc bản thân của mình để bạn có cái sức mà làm việc khi mà cuộc sống này yêu cầu bạn phải làm. Now, if you've been truly listening to everything I've been teaching you so far today, Và nếu như bạn thật sự lắng nghe kỹ tất cả những điều tôi dạy cho các bạn đến tận thời điểm này của ngày hôm nay, you're going to see how you have a deeper understanding than most people.
thì các bạn sẽ thấy là mình có một cái hiểu biết sâu hơn người ta như thế nào. So put your hands on your heart. Repeat after me. Thế thì đặt bàn tay lên trái tim và lặp lại theo tôi. I commit Tôi cam kết to taking care of myself. chăm sóc bản thân mình. Excellent. Xuất sắc. You see, ladies and gentlemen, there's a saying that says this. Các bạn thấy đấy, kính thưa các anh chị, có một cái câu nói nó nói như thế này. You cannot give what you do not have. Bạn không thể cho đi cái mà bạn không có. So if you don't take care of yourself, Thế thì nếu như mà bạn không chăm sóc chính mình, how can you truly take care of others? thế thì lấy cái gì ra để mà nói rằng bạn thật sự có thể chăm sóc được cho người khác đây? Excellent. So in the pamper phase, book vacations, go on vacation. Thế thì trong cái giai đoạn nuông chiều này thì hãy đặt lịch đi, hãy đi nghỉ mát đi. Go to the spa, Đến spa, read a book. đọc sách. And let me be clear, the pamper phase doesn't have to be long periods of time. Và để tôi nói rõ là cái giai đoạn nuông chiều này nó không nhất thiết phải trong một thời gian kéo dài. It could be taking 30 minutes for yourself to read or do something you enjoy. Mà đôi khi nó chỉ đơn giản như là việc dành 30 phút ra đọc một cái gì đấy hoặc làm một công việc gì mà bạn thích. One of the reasons I love to travel to other sides of the world Một trong những lý do mà tôi thích đi đến những cái phần khác nhau của thế giới is because when I am on the airplane, that's my time. bởi vì mỗi khi mà ngồi trên máy bay thì đấy là thời gian của riêng tôi. That's my time to read and watch movies, two things I love to do. Đấy là thời gian để tôi có thể đọc sách, để xem phim, hai điều mà tôi cực kỳ thích làm. Eat good food, Ăn những món ăn ngon get some sleep. và ngủ những giấc ngủ thật sâu. That's my time. Đấy là thời gian của riêng tôi. Good? Được chưa nào? If this is good, type in good into the chat. Nếu như điều vừa rồi hay, hãy gõ good, gõ yes vào trong khung chat cho tôi đi nào. I even saw great. Love it. Ôi, tôi thấy còn có người viết chữ great này, vĩ đại, chuẩn luôn này này. Let's keep going. Chúng ta đi tiếp nào. The next energy is exactly that. The next phase is called energy. Đúng, cái năng lượng tiếp theo, tên của nó cũng chính là năng lượng. This is the time to get stuff done. Đây là lúc mà chúng ta phải hoàn thành việc phải làm. This is the time to book appointments, Đây là have lúc meetings, để đặt lịch hẹn, create documents. tạo tài liệu. This is the time to get to work. Đây là lúc để làm. This is the time to take action. Đây là lúc để hành động. When you're in the energy phase, this is not the time to go on vacation. Khi các bạn đang ở cái tầng năng lượng này, đây không phải là lúc để các bạn đi nghỉ mát. This is the time to do whatever it takes. Đây là lúc mà các bạn phải làm bằng bất cứ giá nào. This is where you create your new marketing. This is where you grow your business. Đây là lúc mà các bạn tạo ra chiến lược marketing mới, là lúc để các bạn phát triển doanh nghiệp của mình. So during this time at being at home, I have a lot of energy phase. Thì trong cái thời điểm ở nhà này thì tôi có rất nhiều những cái giai đoạn năng lượng. There are days where I am on Zoom calls from 6 o'clock in the morning, like I started today. Có những ngày mà tôi bắt đầu những cuộc gọi Zoom từ 6 giờ sáng như là ngày hôm nay. And I don't finish my last meeting till 1 o'clock in the morning. Và tôi không kết thúc cái cuộc họp cuối cùng của mình cho đến 1 giờ sáng. Because this is the time to get stuff done, is in this phase. Bởi vì đây là lúc để mà chúng ta phải hoàn thành những việc cần làm. Đây chính là trong giai đoạn này đây. Got it? Rõ chưa nào? Now notice the N of the word open is moved over. Và các bạn để ý rằng cái chữ N cuối nó đi lệch một chút. Because the final word is this. Bởi vì cái từ cuối cùng nó chính là như thế này đây. Unclutter. Unclutter, gỡ rối.
Another name for this phase is called chaos. Và một cái tên khác cho cái giai đoạn này đó chính là hỗn loạn. And here's why I started the whole presentation about talking about resisting versus embracing. Và lý do vì sao mà tôi nói bắt đầu toàn bộ bài thuyết trình này bằng việc là kháng cự hay là chào đón. Most people hate chaos. Đa số mọi người ghét sự hỗn loạn. But I'm going to say this. Nhưng tôi sẽ nói điều này. And repeat after me. Lặp lại theo tôi nhé. Chaos is natural. Hỗn loạn nó là tự nhiên. And what that means is instead of resisting chaos, thì ý ở đây là thay vì chúng ta kháng cự cái sự hỗn loạn này, you embrace it. thì chúng ta đón chào nó. The world is in chaos right now. Ngay lúc này, cả thế giới đang chìm trong hỗn loạn. And when people are terrified of that, và khi người ta sợ hãi những điều đấy, people who truly understand this, người ta thật sự hiểu được điều này, this is when they will shine. Là chính là lúc mà họ sẽ tỏa sáng. See, chaos is a time to reinvent. Các bạn thấy là hỗn loạn chính là lúc để mà chúng ta tái kiến thiết. And that's why I say unclutter. Đó là lý do vì sao mà tôi gọi cái này nó là thông suốt. During this phase, it's time to destroy something. Trong giai đoạn này là lúc để mà chúng ta phá hủy một số thứ. It may mean a relationship, business or personal. It might be time to end that relationship. Nó có thể là một mối quan hệ kinh doanh, cá nhân hoặc trong doanh nghiệp. Đây có thể là lúc để chúng ta kết thúc mối quan hệ đấy. It might be the time to let go of one business and start a new business. Có thể là lúc để mà chúng ta buông một công việc kinh doanh, bắt đầu với một công việc kinh doanh khác. It could be as simple as doing what I did this morning, waiting to come on. Hoặc có thể là làm cái điều mà tôi làm sáng ngày hôm nay, chờ trong lúc mà lên đây. I'm here in my office and I had a lot of paperwork all over. Ngay trong văn phòng của mình mà tôi có rất nhiều giấy tờ xung quanh. So while I was waiting to be introduced, I uncluttered my office. Thế thì trong cái lúc mà tôi chờ được giới thiệu để lên chia sẻ thì tôi bắt đầu sắp xếp gỡ rối lại cái văn phòng của mình. Maybe it's time to go clean out one cupboard in your home. Có lẽ đây là lúc để mà chúng ta đi sắp xếp lại một cái tủ chứa đồ nào đấy trong nhà. Understand that chaos is natural, and so it's what you do during the chaos. Và hiểu rằng hỗn loạn nó là tự nhiên, cái quan trọng là chúng ta làm gì khi hỗn loạn xảy ra. That will make all the difference. Thì nó mới là điều tạo ra toàn bộ những sự khác biệt. You see, ladies and gentlemen, when you unclutter, thì thưa anh chị, khi mà các anh chị chúng ta gỡ rối, it'll bring you back into the observation phase. Gỡ rối rồi, nó sẽ đưa các bạn quay lại cái giai đoạn quan sát. Which will bring you into the pamper phase. Và quan sát xong nó sẽ đưa các bạn sang nuông chiều. To the energy phase. Để rồi các bạn bước vào giai đoạn năng lượng. To the unclutter phase again. Và một lần nữa chúng ta quay lại giai đoạn gỡ rối. And let me put it in an analogy like this. Để tôi đặt nó vào một cái phép so sánh như thế này. Going back to the observation about seeing a new girl. Quay lại cái ví dụ về việc nhìn thấy một cô gái. You want to know everything about her. Các bạn muốn biết tất cả mọi điều về cô ấy. You want to be connected. Các bạn muốn được kết nối. So you start to bring her flowers. You start to do what she likes. Các bạn thấy là các bạn bắt đầu cầm hoa đến tặng, các bạn làm tất cả những điều mà cô ấy thích. You ask her to marry you. Các bạn cầu hôn cô ấy. She says yes. Cô ấy đồng ý. You go into the energy phase. Các bạn bước sang giai đoạn năng lượng. You have your wedding. You have your wedding and your the word went out of my head. Honeymoon. Honeymoon. Yes. Yeah. Các bạn có đám cưới, xong rồi các bạn đi tuần trăng mật. And then all of a sudden, wah, a baby comes and you're in chaos. Tự nhiên một đứa bé xuất hiện trong những ngày. And it seems like everything is going crazy.
Và rồi tự nhiên tất cả mọi thứ trong cuộc sống của bạn nó như điên như rồ, mọi thứ đảo lộn hết cả. But after a couple months, you now learn what the baby likes, the baby doesn't like. Nhưng rồi sau vài tháng thì các bạn cũng bắt đầu học được là đứa bé nó thích cái gì, con bạn nó không And thích cái gì. you're back into the observation phase. Và thế là các bạn lại quay lại giai đoạn quan sát. So understand this. Thế thì hãy hiểu điều này. When you embrace chaos, Khi các bạn đón chào sự hỗn loạn, be willing to let go of something good to get something great. hãy sẵn sàng buông bỏ một điều tốt để có thể đón nhận những điều tuyệt vời hơn. Be willing to let go of something great to get something phenomenal. Và sẵn sàng bỏ những điều tuyệt vời để có thể đón nhận những điều xuất sắc. So let's go back to this cycle that I showed you earlier. Thế thì chúng ta hãy quay lại cái biểu đồ mà lúc nãy tôi cho các bạn xem. And remember your number. Và hãy nhớ cái con số của các bạn. If you picked a 1 or a 7, Nếu như các bạn lựa chọn 1 hoặc 7, you are in the observation phase right now. thì ngay lúc này các bạn đang ở giai đoạn quan sát. So set those goals. Dream. Nên là hãy đặt mục tiêu đi, đặt giấc mơ ra. If you chose a 2, Nếu các bạn lựa chọn số 2, you are in the pamper phase. các bạn đang ở giai đoạn nuông chiều. Use this time to take some time for you. Dành thời gian này cho bản thân của mình, làm mới Honor mình đi. you. If you chose a 3, 4, or 5, Nếu bạn lựa chọn 3, 4 hoặc 5, you are in the energy phase. Time to get stuff done. các bạn đang ở trong giai đoạn năng lượng thì đây là lúc mà làm việc phải làm đi. No procrastination. Không trì hoãn, Get it done. mà làm đi. If you chose a number 6, Nếu bạn lựa chọn số 6, you are in the unclutter phase. các bạn đang ở trong giai đoạn gỡ rối. So what are you doing to let go of clutter in your life? Thì các bạn đang làm gì để mà có thể bỏ hết tất cả những cái rối rắm ra khỏi cuộc đời của mình? This is the cycle you will go through again and again and again in all areas of your life. Đây là cái chu kỳ mà các bạn sẽ trải qua hết lần này đến lần khác, hết lần này đến lần khác trong cuộc đời của các bạn. So if you've learned something in our time together so far, type in yes into the chat Nếu như box. các bạn đã học được một điều gì đó trong cái thời gian chúng ta cùng nhau cho đến thời điểm hiện tại, gõ yes vào khung chat đi nào. Excellent. I love it. Tôi thích như thế quá cơ. Now it's hard to believe that we've already been talking for over an hour and a half together. Và khó để mà tin nhưng chúng ta đã nói chuyện cùng nhau với hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ rồi. I hope these 16 principles help you. Và tôi thật sự hy vọng 16 cái quy tắc này nó sẽ giúp ích được thật nhiều cho các bạn. But I want to be able to go deeper with you. Nhưng mà tôi muốn đi sâu hơn nữa với các bạn. If you would like to go deeper with me, type in deep. Nếu như các bạn muốn đi sâu hơn nữa cùng với tôi thì gõ chữ deep hoặc là sâu vào trong khung chat của tôi đi nào. Excellent. Xuất sắc. Tom, look, I'm just going. Woo! Ôi, danh sách nó cứ liên tục nhảy đây này. So, what I want to do with you Thì điều mà tôi muốn làm cùng với các bạn is Babylon asked me to go to a deeper level with their students. đó là Babylon yêu cầu tôi là đi sang một cái tầng sâu hơn cùng với những học viên của họ. So I've committed to be able to be here to go even deeper with you. Thì tôi đã cam kết với việc có mặt ở đây để có thể đi sâu hơn cùng với các bạn. In a few minutes, we are going to be taking some questions and answers. Và một chốc nữa thì tôi sẽ nhận những cái câu hỏi và sẽ trả lời. But I want to be able to even go deeper with you than that. Nhưng mà tôi còn muốn đi sâu với các bạn hơn cả như thế nữa. So would it be all right if I tell you a little bit about a way that you can be mentored by me? Thế thì có được không nếu tôi chia sẻ cho các bạn cụ thể hơn một chút về cái cách để các bạn có thể nhận được sự cố vấn từ tôi? If that's okay, type in yes. Nếu như mà được như thế thì gõ chữ yes cho tôi thấy được không nào?
Oh, excellent. Xuất sắc. So even though I cannot travel physically right now, Thế thì mặc dù tôi không thể di chuyển về mặt vật chất ngay lúc này, I want to be able to spend more time with you personally. thì tôi vẫn muốn dành nhiều thời gian với các bạn ở mặt cá nhân hơn. And that's why, in conjunction with Babylon, Đó là lý do vì sao với sự hợp tác cùng với Babylon, I have created a 3-day, a week of trainings with me. và tôi đã tạo ra một tuần đào tạo cùng với tôi. Where over a 3-day period, I'm going to be able to take you deeper and deeper and deeper. Đấy, trong một cái giai đoạn 3 ngày tôi có thể đưa các bạn đi sâu hơn và sâu hơn nữa. Into all of the concepts I just taught you. Vào tất cả những cái khái niệm mà tôi vừa mới dạy sơ qua cho các bạn. Using technology, we are going to be able to, for you, no matter who you are, Và tận dụng công nghệ thì chúng tôi có thể làm cho bạn bất kể bạn là ai. we are going to be able to tap into and draw out of you how to have a greater business. Và chúng ta có thể khai thác vào để có thể lôi từ bên trong bạn ra những cái yếu tố giúp bạn có một cái doanh nghiệp vĩ đại hơn. How to be able to market it. Làm thế nào để mà quảng bá thị trường cho nó. How to be able to capitalize on what's going on in the world right now. Và làm thế nào để tận dụng và tiền tệ hóa tất cả những câu chuyện đang diễn ra trong thế giới ngày hôm nay. Because during this time, và chính trong cái thời điểm này, the world will see new $1 million and billion dollar ideas created. Cả thế giới sẽ nhìn thấy những ý tưởng triệu đô, thậm chí là những ý tưởng tỷ đô được sinh ra. And the question is do you want to be one of those people that creates another $1 million or billion dollar idea? Thì câu hỏi đặt ra, liệu các bạn có muốn trở thành một trong những người sở hữu ý tưởng triệu đô hoặc ý tưởng tỷ đô mới của thế giới ấy hay không? In the 3 days of training that I will do with you, where we will be going 4 hours a day. Mà ở trong cái chương trình đào tạo mới mà tôi làm với các bạn đấy, ở đấy chúng ta sẽ dành ra 4 tiếng mỗi ngày. Using several proven techniques. Sử dụng rất nhiều những phương pháp đã được chứng minh khác nhau. It doesn't matter who you are or what business you have. Không quan trọng bạn là ai hay doanh nghiệp bạn đang sở hữu như thế nào. I will be able to help you be seen as the expert. Tôi có thể giúp để người ta nhìn nhận bạn là chuyên gia. So that starting right away, thì điều đấy nó bắt đầu ngay tức khắc. You can start implementing what we create. Các bạn có thể ngay lập tức bắt đầu áp dụng những gì chúng ta tạo ra. You will see yourself start being positioned as an authority. Các bạn dần dần sẽ thấy được bản thân mình có vị thế là một người có thẩm quyền trong ngành mà bạn làm. You will start to be able to create revenue right away. Các bạn có thể bắt đầu ngay lập tức tạo ra được doanh thu cho chính mình. Now, even if you're not in business or don't want to be in business, Và kể cả bây giờ các bạn không làm kinh doanh hoặc là không muốn kinh doanh, what I'm going to do with you will help you have an even greater life for yourself. những điều tôi làm cho các bạn sẽ giúp các bạn có được một cuộc sống còn tuyệt vời hơn nữa cho chính bản thân các bạn. Now, I want to be clear about something. Và tôi muốn làm rõ về một vài điều. We are going to be doing the trainings a day apart. So it'll be like one day off, next day off, next day. Chúng ta sẽ làm những chương trình đào tạo này cách ngày, có nghĩa là làm một ngày, nghỉ một ngày, làm một ngày, nghỉ một ngày và làm ngày cuối cùng. And the reason is because there will be homework to do. Và lý do là bởi vì sẽ có những bài tập về nhà mà các bạn phải làm. Things that you have to get done before the next training. Những thứ mà bạn bắt buộc phải hoàn thành trước khi mà bắt đầu cái buổi đào tạo tiếp theo. Because I'm only interested in one thing for you, ladies and gentlemen. Bởi vì tôi chỉ hứng thú với một điều duy nhất dành cho các anh chị mà thôi. And that is your success. Đó chính là sự thành công của mỗi người trong các bạn. So if you want to be mentored by me for a week, Vậy thì nếu như các bạn muốn được tôi cố vấn
trong suốt một tuần. In a few moments, you're going to want to take action when we tell you how to. Thì một chốc nữa các bạn sẽ muốn hành động khi chúng tôi chỉ cho các bạn phương thức. Now, just so you know, Và cũng để cho các bạn biết luôn, because I am so passionate in helping you, bởi vì tôi có một cái đam mê cực kỳ lớn trong việc giúp đỡ các bạn. and because we understand that at this time in the world right now, Và chúng ta hiểu được rằng ngay thời điểm hiện tại trong bối cảnh thế giới ngày nay, some people have lost their jobs. có những người họ đã mất công việc của mình. Some people are uncertain of how things are going to go. Có những người họ không biết rõ rằng câu chuyện ngày mai sẽ đi về đâu. Money might be a little tight. Tiền bạc nó có thể hơi khan hiếm lúc này. Not only am I going to make sure that we give you an amazing price, Không những là chúng tôi sẽ cho các bạn những cái mức giá cực kỳ là tuyệt vời, but we're also going to give you some phenomenal bonuses or incentives. mà ngoài ra chúng tôi sẽ cho các bạn những cái ưu đãi nó xuất chúng ngoài sức tưởng tượng. Ways that you're going to be able to learn from me live in Vietnam once we come out of this. Những cái cách mà các bạn có thể học trực tiếp từ tôi một khi cái câu chuyện đại dịch này nó qua đi. And for the people that take action with us in a few moments. Và với những người hành động cùng với chúng tôi trong vài khoảnh khắc tới, One of the bonuses một trong những cái ưu đãi is I'm going to do a 4th day đó là tôi sẽ làm thêm một ngày thứ tư, where we will go even deeper with you. mà ở đấy chúng tôi sẽ còn đi sâu hơn nhiều nữa với các bạn. So let me summarize what I'm saying. Vậy thì để tôi tổng kết lại những gì tôi đang nói. You will not just get 3 days with me. Các bạn sẽ không chỉ nhận 3 ngày cùng tôi, You will get 4 days. mà các bạn sẽ nhận được là 4 ngày. And we will spend 4 hours per day. Và chúng ta sẽ dành ra 4 tiếng mỗi ngày Working on you. để mà tập trung làm việc về chính bản thân các bạn. Where we will put you through processes to draw out of you how to create the life of your dreams. Để mà chúng tôi đặt các bạn vào những cái quy trình mà ở đó có thể đúc kết rút ra cho các bạn làm thế nào để có thể có được cuộc sống mà các bạn hằng mong ước. By the time you're done those 4 days with me, đến lúc mà các bạn hoàn thành 4 ngày này cùng tôi, you will be positioned to succeed above other people. thì các bạn sẽ được thiết lập vị thế để thành công cao hơn những người khác. That time with me in itself is worth millions and millions of dollars. Bản thân cái thời gian đấy cùng với tôi thôi, giá trị của nó đã là hàng triệu đô la. The bonuses that you're going to receive are worth millions and millions of dollars. Và những cái ưu đãi mà các bạn nhận được, giá trị của nó cũng lên đến hàng triệu đô la. But for a limited number of you, we're going to give you a very amazing special. Nhưng mà với một số lượng giới hạn các bạn ở đây, chúng tôi sẽ cho các bạn một cái đặc biệt cực kỳ là tuyệt vời. So to share with you how this is going to work, all the details. Thì để chia sẻ với các bạn cách nó hoạt động như thế nào, tất cả những cái chi tiết. In a moment, I'm going to turn it back over to our partners at Babylon. Thì một chốc nữa tôi sẽ chuyển lại cho đối tác của chúng tôi ở Babylon. To quickly help you take action. Nhanh chóng giúp các bạn hành động. But don't leave. Nhưng đừng rời đi. Because after a few minutes, I will come back on to do a question and answer period. Bởi vì sau vài phút thì tôi sẽ quay lại để mà làm cái phần hỏi đáp. So Babylon, take it away, and I'll be back for the Q&A session. Vậy thì xin mời Babylon, chúng ta tiếp quản ở đây và tôi sẽ quay trở lại cho phần hỏi đáp của mọi người.